Hôm nay là sinh nhật mẹ và với khả năng vẽ vời có hạn của mình vẫn muốn tặng mẹ một món quà dù đang ở cách mẹ hơn 7.000 cây số. Và đây là một chút doodle cho mẹ Hà. Một trong những điều mình nhớ tới giờ là chiếc xe đạp màu xanh biển của mẹ. Hồi mình còn bé tí thì mẹ làm công nhân ở nhà máy giày da Hải Phòng. Lớn lên rồi thì mình mới biết chỗ đó xa nhà mình rất xa. 11 giờ đêm thì mình vẫn còn ngồi đợi mẹ trước cửa nhà, không chịu đi ngủ. Đến lúc mẹ về nhà thì mình tưởng tượng là mẹ sẽ rất cảm động. Nhưng mà mình đã ăn mắng một trận rất là to vì tội thức quá khuya. Lớn lên một chút thì mình đòng đành và điệu đà hơn. Mình hay được bố mẹ cho đi lễ. Và đến giờ là mình vẫn nhớ là mình đã khóc một trận rất to chỉ vì cái tóc trên đầu của mình không đối xứng. Hình như là cũng vẫn bị ăn mắng thôi, nhưng mà mẹ đã kẹp cho mình đến 7-8 lần cho đến khi nào mình cảm thấy hài lòng. Nhà mình thì không khá giả, nhưng mà bố mẹ luôn cố gắng cho mình và em gái tất cả những gì tốt nhất. Sinh nhật mình 5 năm tuổi, mình thích một con gấu bông màu nâu. Ăn vạ một trận thì cũng được mua. Mình nhớ là nó khoảng gần 100.000. Trên đường về nhà thì mình hơi hối hận. Mình nghĩ rằng nó đắt quá và mình đã tự hứa với bản thân là mình sẽ giữ gìn con gấu đó suốt đời. 3 năm sau, khi nó bị bong cả cổ thì mẹ đã khâu lại cho mình và mình đã giữ con gấu đó đến khi mình học cấp 3. Mình rất thích ăn vặt và lần đầu tiên mình nhớ là mình được bà mua cho một cái bánh tteokbokki sô-cô-la có con gấu nhỏ ở bên trên. Cảm giác giống như một vùng trời mở ra vậy. Và từ đó mỗi khi mình được điểm 10 thì mẹ đều cố gắng mua cho mình một cái. Năm lớp 3 là mình nghịch cấp sách thành hoa trong giờ toán, cuối cùng bị bắt viết bản kiểm điểm. Hôm đó mình về nhà thì mình rất là sợ và mình thọt thẻ nói với mẹ sự thật. Ai dè chắc là do mình rất là thành thật. Mẹ đã không những không mắng mà còn an ủi và dúi cho 2 cái bánh rán vào tay. Và đến bây giờ bánh rán vẫn là một trong những món ăn yêu thích nhất của mình. Thực ra thì trong quá trình mình trưởng thành cũng có rất là nhiều những lần ngu ngốc và điên khùng. Mình nghĩ rằng là bố mẹ không hiểu mình. Mình đi chơi game online, mình chơi auditions, mình thích đọc truyện tranh, mình sưu tập truyện tranh, mình nhịn ăn sáng 2 năm trời để mà mua được 1.000 quyển truyện. Cất ở trong nhà, giấu ở trong phòng, làm bố mẹ rất là phiền lòng, lo lắng. Nhưng có rất nhiều chuyện qua rồi thì mình nhận ra là bản thân mình không mở lòng tâm sự với bố mẹ. Thế là từ đó là mình nói chuyện như khứa suốt ngày phụ huynh. Và đến bây giờ mình có thể tự tin rằng mẹ mình chính là bạn thân của mình. Thời gian mình học ôn thi đại học thì mỗi tối thức khuya đều được bố hoặc mẹ pha cho một cốc nước cam mang lên tận bàn. Hôm thi đại học thì mẹ theo quan niệm dân gian cố gắng gọt vỏ một quả táo một mạch không đứt để pha trà cho mình uống với ý niệm là may mắn thi cử không đứt đoạn. Mãi về sau thì mẹ mới tự nhủ là do mẹ làm đứt quả táo ngày thi toán nên điểm mình mới kém hơn bình thường. Nhưng không phải đâu mẹ ơi, là do con dốt toán thôi. Cũng có thể dốt toán là do gen di truyền. Mẹ luôn rất là hiểu và yêu thương 2 đứa. Mẹ yêu mèo, mẹ cực kỳ yêu mèo và mèo cũng luôn yêu mẹ. Những buổi chiều, ba mẹ con hay ngồi cà phê vỉa hè trước giờ học thêm của mình. Và những bữa cơm luôn đầy đủ 3-4 món. Những bình hoa tươi mẹ cắm trong nhà. Và đặc biệt là mùi hương của mẹ. Đó là những thứ mà mình giữ lại trong lòng và mình sẽ luôn luôn mang theo. Đến giờ thì mình đã gần 26 tuổi. Mình đã xa nhà được 8 năm, trong đó có 6 năm là cách nhà 7.552 cây số. Có những lần mình nhớ nhà đến mức bật khóc. Bây giờ thì vì Covid, dự định năm nay về nhà đón sinh nhật của Ngọc và mẹ đã tan mất. Mình rất muốn lúc này đây ở nhà với mọi người và cắt bánh sinh nhật mẹ. Vậy nên mình và Ngọc đã chuẩn bị cho mẹ clip này. Nhắn gửi mẹ Hà của Hương và Ngọc. Chúc mẹ Hà luôn xinh đẹp, trẻ trung, có nhiều váy đẹp để đi hẹn hò với bố. Và bớt lo lắng vì điểm toán của Ngọc. Vì chúng con là con của bố mẹ nên bọn con sẽ ổn thôi. Yêu mẹ rất nhiều và chúc mừng sinh nhật mẹ.